mẹ em cũng nói với em là không có cái nghề nào bằng cái nghề này của mẹ thích cả. Mẹ không đồng ý thì em nên vẫn phải làm. Dạ đúng rồi. Thì nói chung là em phải bắt đầu lại từ không. Chị Linh, em là Chào. Thanh Hải. Rất vui được gặp chị. Dạ, công việc kinh doanh của gia đình em về quần áo sỉ á, thì công việc kinh doanh này đã được 40 năm. 40 năm? Wow. Vậy gia đình em vẫn còn làm? Dạ đúng rồi. Và em làm chung với cha mẹ? Dạ, mẹ em làm trước đó. Bây giờ thì mẹ cũng đến tuổi là gần phải về hưu á. Thì mẹ muốn em nối tiếp với công việc kinh doanh cho mẹ. Thì sau Covid mọi người đang chuyển hướng sang mua bán online nhiều hơn. Em thì cũng mong muốn là tiết kiệm được thời gian, công sức và nhân lực, nên là em muốn mở rộng cái thị trường mua bán online trong cái công việc kinh doanh của mình. Không biết là cái công việc kinh doanh này chị thấy cái ý tưởng của em nó có ổn hay không? Thì với bán sỉ và online thì có thể là nó cũng không có phù hợp quá, và không nhất thiết là khi mình mở rộng thị trường là mình phải online. Nhưng với cái việc này chị cũng có một chút kinh nghiệm. Thì chúng ta hãy tiếp tục thảo luận nhé. Mời em nhé. Dạ, mời chị. Hồi nãy trong thang máy em nói là công ty gia đình mình có 40 năm kinh nghiệm. Điều này khiến chị rất là ấn tượng. Tại rất khó để tìm một công ty để vận hành hơn 1 năm mà bây giờ 40 năm là khá tuyệt vời. Nó bắt đầu từ mẹ em. Theo lúc đầu là bán lẻ, sau này cái khối lượng khách hàng được nhân lên thì bà chuyển sang bán sỉ. Thì mẹ em chỉ tập trung vào quần áo của người lớn, phụ nữ, và quần áo trẻ em và người trung niên. Em thì với mong muốn là muốn tiết kiệm được thời gian, công sức của mình và cũng như là nhân sự của mình á. Và cái người mua họ cũng tiết kiệm được thời gian, công sức của họ. Em cũng muốn mở rộng thêm một cái mảng là bán sỉ hàng online để cho họ có thể mua dễ dàng hơn và mình cũng có thể bán dễ dàng hơn. Thì với một kinh doanh khi mà họ muốn mở rộng cái thị trường thì họ có thể mở hướng ngang, nghĩa là mình có thể tạo thêm những sản phẩm khác. Hoặc là mình đi sâu hơn, nghĩa là mình sẽ dùng sản phẩm chính rồi sau đó mình tạo thêm những sản phẩm tương tự. Thì với cái ý tưởng của em là mình sẽ vẫn bán sỉ, vẫn bán cùng hàng, nhưng mình chỉ là tạo một cái kênh mới. Thì có thể cái này nó coi như là mình đi sâu hơn với cùng sản phẩm. Thì cho chị hỏi là mình có định có thể là mình tiếp tục bán sỉ offline, nhưng mình sẽ tạo ra hoặc là mình sẽ bắt đầu bán sỉ với một sản phẩm khác. Tại vì mặt hàng bây giờ của em chỉ tập trung vào là đồ của người lớn, đồ của người trung niên và trẻ em, và chỉ cho phụ nữ nữa. Thì em thấy nó cũng khá là ít. Và ví dụ muốn có nhiều khách hàng hơn thì em cũng đã nghĩ là nên mở rộng cho như đồ của các bạn trẻ, các bạn tuổi teen. Thì chị cũng thấy hai cái mô hình nó hoàn toàn khác nhau, phải không? Tại vì với bán sỉ là mình xây dựng hoặc là mình mua một loạt một ri to, rồi sau đó mình chỉ bán nguyên một loạt cho một khách hàng. Thì xong 2 bước. Không phải là dễ nhưng nó cảm thấy là cơ bản. Nhưng với bán lẻ thì mình sẽ có rất nhiều bước. Mình phải có sản phẩm và phải từng cái sản phẩm nó phải rất là chất lượng. Rồi sau đó là mình phải có cái logistics để phân phối, để quản lý kho. Rồi sau đó mình phải tìm hiểu về khách hàng, quản lý khách hàng, chăm sóc khách hàng, rồi quản lý hệ thống này nọ. Nói chung là mình nói hoài là còn những cái công việc khác nữa. Đúng rồi, nó rất là nhiều việc li ti ở trong đó chứ nó không có dễ dàng và gọn giống như là bán sỉ được. Thì bây giờ mọi người đang cũng hướng đến marketing á. Thì cái chi phí để mà marketing mà bán lẻ thì theo em đã từng trải nghiệm thì em thấy nó quá đắt so với cái người bán lẻ bây giờ. Và đồng thời với cái phí thu hút khách hàng là cũng là phí để duy trì khách hàng. Thì không biết bên mình hiện tại mình có khách hàng A rồi, để cho mình thu hút khách hàng A trở lại đó là mình có cần làm những cái hoạt động nào hay là họ chỉ tự động họ trở lại? Thí dụ như là bán sỉ á, thì họ thấy cái lượng quần áo của mình họ bán được thì họ tự quay lại. Còn như bán lẻ thì em phải chăm sóc họ kỹ hơn. Cái mảng về mà hậu chăm sóc khách hàng nó phải được
kéo dài và chu đáo hơn. Và cái việc mà mình phải giao hàng á, cái sự niềm nở của cái người shipper nó cũng phải nice hơn. Thì nó dẫn đến là nếu mà khách hàng không thích sản phẩm hoặc là không thích cái thái độ của người phục vụ thì có thể đến công việc của mình. Đúng rồi, và nó sẽ ảnh hưởng đến kho của mình sẽ tồn kho khá nhiều. Đúng rồi. Thì cũng cho chị hỏi là hiện tại mình bán sỉ thì mình có cái kho thì mình có thể dùng kho đó hay là cái đó cũng là hơi khó? Cũng là hơi khó đó chị. Tại vì như chị biết là bán sỉ là em phải bán ví dụ một mẫu thì em phải bán nguyên một ri hàng đó. Ví dụ cái mẫu đó nó gồm 12 size, em phải bán 12 size. Còn mà bán lẻ nó khác ở chỗ là thí dụ như mà mua một cái mẫu đó, cái người đó họ nhỏ, trong một cái ri hàng đó tôi có 12 size, tôi phải lấy một cái mẫu, cái size đó thôi, bung ra hết để lấy một cái để bán. Thì nó lại là một cái khó khăn khác. Thì cảm thấy là em đã phân tích khá sâu. Nghĩa là mình biết khi mà chuyển sang từ bán sỉ qua bán lẻ là thứ nhất là mình cần một cái ngân sách mới hoàn toàn, rồi sau đó là mình cần cái kho mới hoàn toàn, không thể ứng dụng lại cái cũ. Rồi sau đó là mình phải có một cái nguồn giao hàng và nó cũng là khác hoàn toàn với cái nguồn giao hàng hiện tại. Và sau đó mình phải có một cái đội chăm sóc khách hàng mà nó cũng khác hoàn toàn với cái đội hiện tại. Thì nói chung là em phải bắt đầu lại từ không. Chính xác. Em đã từng nghĩ đến cảm giác là mình phải bắt đầu lại từ con số 0. Thì nếu mà mình có một cái nhà có thể giúp mình cung cấp những cái dịch vụ mà mình không thể làm thì nó sẽ dễ hơn cho mình. Mình có thể dùng những cái dịch vụ đó trong giai đoạn đầu để cho mình có thể bắt đầu xây dựng công ty. Thì có một cái ví dụ trên thị trường là BCA Solutions là một trong những công ty tốt cho những cái việc này. Họ có thể làm hết, nghĩa là có thể giúp Thạ Hải tìm sản phẩm và họ có rất nhiều cái sản phẩm để mình có thể chọn. Rồi sau đó với cái giá của sản phẩm thì nó cũng tương tự giống như là mình đang mua sỉ, thì nghĩa là cái tiền lời của mình cũng khá cao. Và sau đó thì họ cũng có kho sẵn, mình không cần phải lấy kho của bên bác sĩ mà thật sự mình cũng không thể dùng, phải không? Và họ cũng có một cái chuỗi để giao hàng, và cũng có cách để tiếp cận với khách hàng, cách để cho mình duy trì cái mối quan hệ đó, và cũng có hệ thống để quản lý toàn bộ cái bộ máy. Thì nói chung là nếu mà Hải ngay giai đoạn đầu ngân sách mình không có nhiều, và bộ máy thì mình cũng bằng không luôn, thì có thể là mình làm việc với BCA để họ giúp Hải xây dựng một cái cấu trúc cho công ty để mình có thể chứng tỏ cho mẹ đây là cái hướng đi có thể trong tương lai. Nếu mà nó có cái đó thì em cũng sẽ thử cho cái thời điểm start up của em, đúng rồi, mảng online của em. Đúng rồi, nó giúp mình tạo một cái MVP, phải không? Là để cho mình có thể làm thử tiếp cận với khách hàng, mình có thể tập những cái digital marketing của mình. Dù bên BCA đã có cái phần đó và họ cũng có thể dạy em về những cái kỹ năng đó, rồi sau đó thì em có thể tự chạy. Theo em mô tả, chị cảm thấy là cái cách em làm nó cũng rất là tối thiểu cái rủi ro rồi. Thì không biết là bố mẹ còn đang bị trở ngại phần nào ha? Nếu mà chị đến chị nhìn á thì chị cảm thấy nó không có thể mang lại một cái lợi nhuận khủng khiếp như vậy được. Lúc đầu mẹ em cũng nói với em là không có cái nghề nào bằng cái nghề này của mẹ cả. Rồi bà không có tin vào những cái việc mà chạy quảng cáo. Chị từng bước mà không có cái ví dụ là tạo thương hiệu hay là đúng rồi. Thu hút thêm khách hàng. Cho nên là nhiều người cũng surprise khi mà nghe cái lượng doanh thu và với một cái mô hình nhỏ như vậy. Nhưng mà bà mình cũng không thể nào thay đổi được cái suy nghĩ của họ, bởi vì nó là cái thế hệ khác với mình. Họ nghĩ là 40 năm đó cái số lượng khách hàng đó bây giờ con có được hay không, rồi con có thể bán được hàng đó cho những người khác hay không. Xong rồi đôi lúc bố em cũng sẽ ngồi đó và sẽ nói là mẹ con là thương hiệu của cái này, không có cần phải xây dựng thương hiệu hay thế nào nữa hết. Đại lại là như vậy. Thì em cũng gặp khó khăn ở cái thay đổi cái suy nghĩ của mẹ. Nói chung bà cũng đang rất là phân vân, bởi vì em đã dành rất là nhiều thời gian để thuyết phục mẹ em để phải tin là cái cuộc sống này đang thay đổi rất là nhiều. Tại sao mình cứ phải dậm chân ở một chỗ như vậy mà mình không thể nào mà phát triển nó hơn, trong khi mình có khả năng để phát triển. Thì em cũng trải nghiệm cái công việc của mẹ em. Thì em cảm thấy là nếu mà cái mô hình này á, mình làm nó trọn vẹn hơn là mình có thể training nhân viên, cái cách nói chuyện, cái cách mà phục vụ khách hàng á, và những cái bước là ship hàng
thì mình sẽ có được nhiều hơn. Thì những người trẻ họ sẽ chú ý đến cái cách phục vụ, cái cách mà mình nói chuyện bán hàng với họ. Chị nghĩ là em đang tập trung khá nhiều về tất cả những cái chi tiết. Có thể để nói chuyện với mẹ, đó là mẹ là một người cảm thấy là rất là thực tế. Thì có thể là mình đưa ra một cái bài toán về tài chính, nghĩa là những cái dự đoán. Thì ví dụ ha, thường là mình sẽ tính là nếu mình đầu tư bao nhiêu tiền mình sẽ được lại bao nhiêu tiền. Thì cái phần trăm đó là mình sẽ tính ra với cái công ty hiện tại đi ha. Rồi sau đó em nói là ok, nếu mẹ cho con tích ra một phần nào đó, mình sẽ đưa ra một cái số tiền đầu tư. Rồi sau đó mình có thể dự đoán là nếu mình bán ra được mình sẽ mang lại bao nhiêu doanh thu. Thì có thể trong năm đầu cái phần trăm đó nó sẽ thấp hơn là cái bán sỉ ngay lúc này. Nhưng dần dần theo nhiều năm, có thể là qua 5-6 năm thì mình sẽ cao hơn cái bên bán sỉ. Thì với em, nếu mà em thuyết trình với mẹ không đồng ý thì em nên vẫn phải làm, tiếp tục làm tiếp tục nữa. Thì chị không nói là mình nên bỏ công ty gia đình, mình nên tiếp tục làm. Tại cái này cũng giống như là tất cả mọi người đang làm thuê cho các bạn khác. Thì nghĩa là mình trong ngày mình buộc phải đi làm đó. Nhưng ban đêm, cuối tuần mình có thể tạo ra công ty riêng của mình. Và cái việc này mình nên cho mẹ biết, mình không phải là đi giấu. Mình chỉ nói là đây mẹ, con rất là tin tưởng vào cái ý tưởng này. Thì con sẽ theo nó trong những thời gian riêng của con. Rồi dần dần con sẽ cho mẹ xem thử cái sự phát triển của con. Và những cái ý tưởng nào mình phải thực hiện lên. Mình phải thấy rõ ràng cái kết quả. Thì nghĩa là bây giờ em muốn bắt đầu quảng cáo online thì em phải có kinh nghiệm với cái việc đó. Như em thì em cũng đã nghĩ đến cái việc mà đi học digital marketing để em có thể hiểu rõ nó hơn, rồi em sẽ bắt tay vào chạy marketing cho cái việc kinh doanh của em. Thì khi mà em học rồi thì em mới có thể hiểu được nó, và khi mà nó chạy rồi, nếu mà nó có vấn đề gì thì em mới biết nó sai đâu để mà còn sửa được. Nghĩa là trong công ty bất cứ cái gì làm, nếu mà là lần đầu tiên chúng ta làm và lần đầu tiên chị làm là chị sẽ tự tay làm. Mặc dù nó lớn hay nhỏ như thế nào chị cũng làm. Để cho mình biết nó ở trong cái đó cái cấu trúc của nó như thế nào. Đúng rồi. Rồi khi mình thuê người khác vô, mình mới có thể nói là đây, cái này là bạn phải 1 tiếng phải xong, chứ không phải nói 4 tiếng nó xong. Đúng rồi. Phải không? Thì mình phải, thì em cũng nói đúng là mình phải học hỏi tự biết trước. Nhưng cái vấn đề ở đây là khi mà chị nghe cái câu phải đi học đó, thì chị sợ em nghĩ là phải đi học cả năm. Phải không? Cái này đi học vài tiếng thôi nha. Tại vì online không phải là quá phức tạp. Bây giờ cũng có rất là nhiều khóa học online. Nên là bởi vì em cũng đã có gia đình, phải dành thời gian cho con và gia đình của em nữa. Nên là em nghĩ là tìm hiểu các khóa học online, digital marketing online thì em có thể học được. Thì cũng có một câu khác trong giới khởi nghiệp là mình suy nghĩ lớn nhưng bắt đầu nhỏ. Và cái điều quan trọng là mình phải hành động nhanh. Thì nghĩa là khi mà em mô tả là cái quy trình của em sẽ là đi học, tự chạy, rồi dần dần sẽ phát triển. Tất cả những cái việc đó nên làm tối đa thì là 30 ngày. Chứ đừng có kéo dài cả năm. 30 ngày là đối với chị là khá lâu rồi đó. Nhưng tại vì em nói là mình có gia đình, mình cần có những cái trách nhiệm khác. Tại vì học online đó, chị nghĩ là trong 2 đêm là mình xong. Mình bắt đầu chạy liền. Trong vòng 1 tuần tới là mình sẽ biết cái kết quả của nó. Và cái ngân sách không cần phải quá nhiều, có thể là vài triệu thôi. Để cho mình thử, nhưng mình tiếp tục phải thay đổi thử nghiệm. Và trong cái thang máy hồi nãy thì em mô tả công ty khiến chị rất là ấn tượng. Thì sau cái buổi trao đổi hôm nay, không biết là nếu mà em có thể lặp lại 90 giây đó thì em sẽ có thay đổi gì trong cái mô tả của em không ạ? Để mà mô tả về công ty của em trong 90 giây thì em nghĩ là em sẽ nói là gia đình em là cái bước đệm để cho em có thể mở rộng cái thị trường của riêng em. Từ đó em có thể phát huy nó tốt hơn để chứng tỏ được cho bố mẹ em thấy là công việc kinh doanh của mình đã phát triển và sẽ phát triển nhiều hơn nữa. Ok, cho chị thêm một lời khuyên nhé. Thì khi mà em đưa ra cái số 40 năm, cái đó đã khiến chị ấn tượng lên liền. Và tiếp theo, nếu em có thể liệt kê những cái kỹ năng mình đã có, dù mình không thể dùng bên bán sỉ qua bán lẻ, nhưng mình chứng tỏ cho người khác thấy là trong 40 năm đó mình đã học được cái gì. Thì em có thể nói là mình có nguyên một cái bộ máy bao nhiêu người,
và em đã quản lý được mấy chục mấy trăm người đó. Hoặc là mình có thể quản lý bao nhiêu cái kho, hoặc là cái khối lượng, ví dụ là mình đã bán bao nhiêu cái hàng, có thể mình nói là bao nhiêu tấn hàng, để cho người ta thấy là cái quy mô mình đã quản lý là như thế nào. Để 40 năm cũng là một số ấn tượng, nhưng nếu mà 40 năm với quy mô nhỏ thì nó khác hơn là quy mô lớn. Thì mình cũng có thể cho người ta thấy thêm những cái kinh nghiệm của mình nó đã sâu như thế nào. Vậy cho hôm nay chị rất là vui được thời gian và cơ hội để chia sẻ với em, và chị chúc em rất nhiều thành công và rất nhiều may mắn và rất nhiều cái động lực. Chị là một phần động lực của em. Cảm ơn em. Cảm ơn chị rất nhiều. Cảm ơn em. Cảm ơn chị.